năm 1961. Bom phá nguyên tử đặc biệt, viết tắt là SADM, được thiết kế càng nhỏ càng tốt để tạo ra một loại vũ khí hạt nhân có thể sử dụng trong thực tiễn. Thiết bị này chỉ dài 35cm, đường kính 30cm, nặng hơn 23 kg. Giữa thiết bị là đầu đạn hạt nhân W54. Đây là thiết bị mà người sử dụng có thể tùy chỉnh năng lượng nổ tùy ý, từ 10 đến 1.000 tấn TNT, bằng cách điều chỉnh lượng khí tritium được bơm vào lõi. Quá trình phát triển đầu đạn W54 rất tốn thời gian và khó khăn. Đã có 15 mẫu được phóng thử tại bãi phóng Nevada trong khuôn khổ chiến dịch Aztec-2 năm 1958 và chiến dịch Little năm 1962. Đây là số vụ phóng thử nhiều nhất mà Mỹ thực hiện trước khi đưa vào sử dụng một loại vũ khí hạt nhân. Điều này cho thấy những khó khăn trong thiết kế một đầu đạn đáng tin cậy và có kích thước nhỏ như vậy. SADM là một trong những vũ khí hạt nhân chiến thuật loại nhỏ duy nhất được phát triển để đối phó với Liên Xô. Mục đích phát triển SADM cũng giống như mục đích phát triển khẩu Davy Crockett và mìn hạt nhân British Blue Peacock, chim công xanh của Anh. Có thể quý vị chưa biết, Davy Crockett là vũ khí hạt nhân nhỏ và nhẹ nhất từng được Mỹ triển khai trong chiến tranh lạnh khi sử dụng đạn nguyên tử W54 nặng gần 35 kg. Trong thời kỳ trước khi tên lửa chống tăng hiện đại ra đời, súng Davy Crockett là một vũ khí giúp duy trì thế cân bằng trên chiến trường, được thiết kế để nướng các kíp tăng đối phương bằng chùm tia gamma và ngăn chặn một cuộc tấn công của Liên Xô. Những nhà thiết kế khẩu Davy Crockett đã sử dụng một thiết bị phân hạch sẵn có làm cơ sở chế tạo đầu đạn W54 cho súng. Đầu đạn W54 nhỏ hơn so với các vũ khí hạt nhân khác ở thời điểm đó, nhưng không có nghĩa là nó không có uy lực. Súng không giật Davy Crockett có cỡ nòng 120 ly hoặc 155 ly với kíp xạ thủ 3 người và sử dụng một chiếc xe Jeep hoặc xe thiết giáp chở quân để di chuyển. Súng Davy Crockett cỡ nòng 155 ly có tầm bắn 4 km. Sức công phá của đầu đạn W54 khá nhỏ so với các vũ khí hạt nhân chiến lược, chỉ tương đương 20 tấn thuốc nổ TNT, đủ để san phẳng một tòa nhà lớn. Nhưng phóng xạ nó sản sinh ra có thể khiến con người chết ngay lập tức trong bán kính 150 m và khiến những người trong phạm vi 1,6 km bị nôn mửa hoặc tử vong. Tuy nhiên, khác với những vũ khí này, SADM có thể được xách tay tới tận mục tiêu. Trong suốt những năm 1950, 1960 và 1970, lục quân, thủy quân lục chiến và đặc nhiệm siêu của Hải quân Mỹ đã thành lập các nhóm đèn xanh đặc biệt gồm 2 người, được huấn luyện chuyên về xử lý bom phá nguyên tử đặc biệt. Trong trường hợp có chiến tranh trên mặt đất ở châu Âu, nhiệm vụ của họ là xâm nhập Đông Âu và phá hủy các cơ sở hạ tầng quan trọng như cầu, đường, đập, sân bay và bong ke liên lạc để ngăn chặn và làm chậm bước tiến của kẻ thù. Quá trình xâm nhập này có thể diễn ra theo nhiều cách. Tùy vào mục tiêu, các nhóm có thể xâm nhập bằng dù hoặc bơi vào bờ từ các tàu ngầm hoặc tàu tốc độ cao. Một nhóm thậm chí còn được huấn luyện để trượt tuyết từ trên dây arms ở áo xuống để vào tiệp khắc. Để bảo vệ đầu đạn khỏi bị hư hỏng, vũ khí SADM được đựng trong hộp có lớp bảo vệ chắc chắn, có thể cột vào lưng hoặc treo vào quần áo của người nhảy dù. Để được sử dụng cho cuộc xâm nhập từ biển vào hoặc sử dụng dưới lòng đất, vũ khí này được đựng trong hộp đặc biệt tránh va đập, có thể chịu áp suất ở độ sâu 60 m dưới nước và 30 m dưới đất. Sau khi đổ bộ, nhóm sử dụng SADM sẽ gỡ đầu đạn ra khỏi hộp đựng, đặt trong ba lô đặc biệt, chôn hộp đựng xuống rồi kích đầu đạn hướng vào mục tiêu. Do kích thước nhỏ nên không có chỗ cho thiết bị an toàn tinh vi, chỉ có một tấm thép đơn giản lắp vừa với khóa nòng kết hợp. Lúc bấy giờ, quân đội Mỹ thực hiện quy tắc 2 người, tức là không ai có thể một mình sử dụng vũ khí hạt nhân. Mỗi thành viên nhóm chỉ được trao một nửa khóa nòng. Tuy nhiên điều này có thể tạo ra tình huống nguy hiểm nếu một trong 2 thành viên thiệt mạng trước đó và quả bom khi đó trở nên vô dụng. Do đó, theo đại úy lục quân Tom Davis, người đã huấn luyện sử dụng SADM đầu những năm 1970, phần lớn các nhóm nhất trí chia sẻ với nhau toàn bộ khóa trong trường hợp có chiến tranh thực sự xảy ra. Trong trường hợp phải hủy sứ mệnh, các nhóm mang theo một lượng thuốc nổ bình thường và cho nổ tung đầu đạn nhằm ngăn thiết kế tinh vi rơi vào tay kẻ thù. Nếu nhóm hành động tới được mục tiêu, quy trình kích nổ cực kỳ đơn giản. Sau khi mở khóa và bỏ lớp bọc ra, họ sẽ lấy kíp nổ ra và đặt vào vị trí kích nổ. Sau đó họ hẹn giờ, có thể lên tới 12 giờ hoặc 24 giờ, bật công tắc kích nổ và rồi lùi về nơi an toàn. Mặc dù chính phủ Mỹ phủ nhận các chiến dịch SADM là sứ mệnh liều chết, nhưng có một loạt nhân tố cho thấy hầu như không có khả năng các nhóm đèn xanh có thể trở về mà còn sống. So với các vũ khí hạt nhân bình thường thì SADM có kích thước cực kỳ nhỏ nhưng cũng rất cồng kềnh về cá nhân. Ngoài đầu đạn còn có hộp đựng và khung nặng 40 kg. Do đó, các nhóm sử dụng SADM sẽ rất khó di chuyển bí mật và tăng nguy cơ bị thương. Ngoài ra, còn có một thực tế đáng lo là nhóm vận hành SADM không thể nào biết khi nào quả bom phát nổ. Để bảo vệ đầu đạn khỏi xung điện tử từ các vụ kích nổ hạt nhân gần đó,
phòng thí nghiệm Sandia đã lắp máy hẹn giờ cơ học cho SADM. Khi thử nghiệm, máy hẹn giờ này không chính xác tới mức thường xuyên kích nổ quả bom sớm hoặc muộn hơn so với giờ hẹn tới 13 phút. Đây là điều khiến người kích nổ gặp rủi ro nếu chẳng may chưa kịp di chuyển tới nơi có khoảng cách an toàn tối thiểu. Thách thức lớn nhất với sinh mạng của nhóm vận hành SADM là họ hành động trên chiến tuyến của kẻ thù, bị cắt đứt hoàn toàn khỏi các phương tiện hỗ trợ trong bối cảnh mở đầu một cuộc chiến tranh hạt nhân. Mặc dù được chính phủ đảm bảo về an toàn, nhưng ông Mark Bentley, người từng vận hành SADM, thừa nhận trong một cuộc phỏng vấn năm 2019. Chúng tôi đều biết đó là sứ mệnh một đi không trở lại, sứ mệnh liều chết. Mặc dù có trên 400 đầu đạn W54 được sản xuất và lưu trữ tại các căn cứ ở châu Âu như Michau ở Đức, nhưng chưa có đầu đạn nào từng được sử dụng trong chiến trận. Cuối những năm 1970, ý tưởng về đầu đạn hạt nhân nhỏ bé nhưng hiệu quả trở nên lạc hậu. Cả Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO và Tổ chức Hiệp ước Warsaw đều nhận ra rằng bất kỳ cuộc xung đột bình thường nào cũng có thể leo thang thành chiến tranh hạt nhân toàn cầu toàn diện. Dù vậy, các nhóm SADM vẫn duy trì trạng thái cảnh giác và sẵn sàng hành động cho tới tận năm 1989. Năm đó, đầu đạn W54 bị coi là không còn dùng được nữa. Các đầu đạn tích trữ bị thu hồi và bỏ đi. Mãi tới năm 1984, tức là 20 năm sau khi SADM ra đời, người ta mới công khai sự tồn tại của vũ khí này, tức là có thể vũ khí này vẫn còn được lưu trữ trong kho, dù kho hạt nhân của Mỹ hiện nay không liệt kê vũ khí hạt nhân mini này. Năm 1992, một cựu nhân viên tình báo đào tẩu Liên Xô tên là Stanislav Lunev nói rằng Liên Xô cũng phát triển thiết bị hạt nhân xách tay riêng tên là RA-115 và một số thiết bị còn được đưa qua biên giới Mexico và giấu ở vài nơi tại Mỹ. Lunev cho rằng các thiết bị này được dùng để ám sát quan chức hàng đầu của Mỹ nếu có chiến tranh xảy ra. Tuy nhiên, những thông tin này bị phản đối mạnh mẽ và dù tìm kiếm nhủ mọi ngóc ngách những nơi mà Lunev chỉ, người ta cũng không thể tìm thấy thiết bị nào như ông mô tả. Còn ngày nay thì người ta thường nhắc đến và tò mò về thứ được gọi là vali hạt nhân, loại đặc biệt có khả năng đưa thế giới trở về thời kỳ đồ đá. Như quý vị đã biết, Tổng thống Hoa Kỳ được hiến pháp nước này giao cho một vai trò hết sức quan trọng. Tổng tư lệnh tối cao của các lực lượng vũ trang Hoa Kỳ, quân đội hùng mạnh nhất thế giới. Vào thời kỳ cầm quyền của Tổng thống Kennedy, khi mà những căng thẳng giữa Mỹ và Liên Xô đang lên cao nhất, rất nhiều thành viên từ quân đội Hoa Kỳ yêu cầu có những phản ứng tức thời của hệ thống vũ khí hạt nhân trước nguy cơ Liên Xô ra tay trước. Đồng thời Kennedy khi đó không muốn quyền lực tối cao với hệ thống hủy diệt này rơi vào tay người khác. Nhưng nếu như nắm giữ hoàn toàn, có thể nước Mỹ sẽ không phản ứng kịp thời trước đòn tấn công toàn diện của Liên Xô. Để giải quyết hoàn hảo việc này, chiếc vali hạt nhân ra đời. Kể từ thời điểm chiếc vali hạt nhân ra đời, Tổng thống Mỹ là người duy nhất có khả năng ra lệnh sử dụng vũ khí hạt nhân tại quốc gia này. Quyền lực của chiếc vali với hệ thống vũ khí hạt nhân Mỹ là tối thượng. Nếu cần, ngay lập tức cả kho vũ khí nguyên tử của đất nước này sẽ được sử dụng nhắm vào phía kẻ thù. Về phía Liên Xô, do sự phức tạp hơn trong cơ cấu chính trị và việc có số lượng lớn vũ khí hạt nhân sau Mỹ tới 20 năm, chiếc vali hạt nhân của Liên Xô cũng có nhiều điểm khác biệt. Cuối cùng, Tổng bí thư Liên Xô là người nắm quyền lực với hệ thống vũ khí hạt nhân của nước này. Sau này, Tổng thống Nga là người giữ chiếc vali đầy quyền lực kể trên. Nhiều người hiểu chiếc vali hạt nhân là công tắc khai hỏa cho việc phóng vũ khí hạt nhân của cả hai nước, nhưng thực tế không phải như vậy. Việc phóng vũ khí hạt nhân yêu cầu nhiều yếu tố hơn là thứ mà những cỗ máy trong chiếc vali này có thể có. Hơn nữa, các yếu tố kỹ thuật như đích đến, số lượng vũ khí sử dụng đều không trực tiếp nằm ở đây. Vì vậy, cả hai vali hạt nhân của Mỹ và Nga chỉ là cái mà Tổng thống của hai nước này ra lệnh cho quân đội phóng vũ khí hạt nhân ngay lập tức. Về kích thước, hai chiếc vali hạt nhân không khác nhiều so với những chiếc vali thông thường. Và thực tế, chúng không chỉ có một mẫu duy nhất từ những năm chiến tranh lạnh cho tới nay. Những gì có trong chiếc vali đầy quyền lực này cho tới nay vẫn còn là những bí mật quốc gia của hai siêu cường. Tuy nhiên, vẫn có những thông tin khá chắc chắn chúng ta có thể biết được về chiếc vali của Tổng thống Mỹ. Không giống trong phim hoạt hình hay một số bộ phim giả tưởng, chiếc vali hạt nhân này không chỉ có một nút bấm duy nhất để phóng tên lửa. Chiếc vali hạt nhân của Mỹ có một hệ thống cực kỳ phức tạp và có tính bảo mật cực cao. Chiếc cặp được thiết kế bảo vệ an toàn trước hầu hết các tác động bên ngoài, gần như không thể hỏng hóc, kể cả bị đạn bắn hay ngâm dưới nước. Tất nhiên, việc bảo vệ chiếc cặp này cũng hết sức được lưu ý và nó luôn luôn ở cạnh Tổng thống Mỹ, kể cả khi ông này đi ngủ hay làm những chuyện tế nhị. Theo nguyên tắc, Tổng thống phải tiếp cận được chiếc vali hạt nhân lâu nhất trong vòng 1 phút kể từ sau khi ông ta ra lệnh. Tuy ngày nay, vai trò của nó ngày càng bớt quan trọng do Mỹ và Nga đã không còn trong tình trạng đối đầu. Tuy nhiên vẫn sẽ là thảm họa nếu một trong hai chiếc vali được đem ra sử dụng.